chủ quán đấm khách, nhân viên mất dạy, phân biệt vùng miền. Các bạn đã bao giờ đọc phải những cái đánh giá 1 sao như vậy trước khi định đính ăn tại một quán ăn bất kỳ nào chưa? Mình đã từng làm một video về quán ăn 1 sao tại Hải Phòng, nhưng mà khi đến trải nghiệm thì mọi thứ dường như trái ngược 180 độ so với những gì mình được đọc. Nhưng mà lần này là tại Hà Nội, thì liệu những đánh giá 1 sao có đúng hay không? Và có một điều mình cực kỳ thắc mắc, đó chính là nếu mà những đánh giá đó đúng thì đến hiện tại quán đã khắc phục hay chưa? Và đây là luật duy nhất, mình phải để lại đánh giá 5 sao, nhưng với điều kiện mình không được nói dối. Hi, vẫn là mình ngồi nhà và đọc đánh giá, chứ thực sự đứng ở quán thì mình sợ ăn đấm lắm. Và đây là đánh giá đầu tiên. Ăn suýt nôn, thịt sống, lửa to nên trong sống ngoài cháy, nóng và bẩn. 1 sao. Thanh đỗ, đen như này cũng ăn được ạ? Ê trời, nhưng mà nhìn nó đen nhở. Cái gì nó mà đen xì xì như cục than nhở. Và đây là một cái đánh giá rất là dài đến từ bạn Lương Hiếu. Đồ ăn riêng chả nướng thì ok, nhưng cái tư duy chụp giật muốn lừa khách thì không ngửi được. Mình đi 2 người gọi 2 suất thường, nhưng trong khi trả thì chưa ra đồ, nhân viên đã bê 2 cái nem cua bể ra đặt giữa bàn 2 đứa. Mình có hỏi nhân viên là em gọi 2 suất thường thôi chị. Bà nhân viên đáp suất thường đây. Và thế là mình mặc nhiên nghĩ trong suất thường có kèm nem cua bể. Kết quả là khi tính tiền bà chủ hỏi có ăn nem không, mình còn chưa kịp trả lời, nhân viên ở trong đã nói vọng ra 2 nem, hỏi chấm. Mình kiểu hỏi chấm luôn, nhận ra là đã bị gài, đành ngậm ngùi trả tiền thêm 2 nem cua, dù thậm chí mình chỉ mới ăn một miếng nhỏ vì nó nguội và đầy mỡ. Menu ghi rõ giá suất thường 35k, nem cua bể 12k một cái. 1 sao. Wow, thực sự đây là một cái quán ăn lừa dối khách hàng, làm ăn chộp giật. Và nước chấm lạnh ngắt, thịt lạnh ngắt. Đã xin bát nước chấm nóng nhưng chỉ có đồ thêm vào bát nguội chứ không cho bát mới. Khách quen đến thì lại được ăn bát nước chấm nóng, khói bay nghi ngút, hỏi chấm. Chưa ăn bát bún chả nào tệ khủng khiếp thế này. Gọi suất 35k mang ra suất 50 rồi ép lấy. Dịch vụ quá tệ, nước dùng nguội ngắt. Thực sự là quán này đã làm cái điều tồi tệ gian xảo này với nhiều khách hàng sao? Kiki, đây là lần thứ 2 mình ăn tại quán, hương vị cũng tạm ổn. Tuy nhiên, rau sống ăn kèm theo mình là khá bẩn, héo, dính cả bún vào, dính cả mấy thứ khác vào, chấm. Còn phần nước mắm chấm bị dính nhiều bụi than đen xì á, khóc. Với lại chỗ ngồi không được thoải mái và không gian cũng không được sạch sẽ lắm. Tới quán thôi. Của mình có những suất bao nhiêu vậy ạ? 40, 50, thấp nhất là 35. 40, 50, thấp nhất là 35. Ăn 50 đầy đủ, lá lốt ngon. Cho em thử suất 35 đi. Một nem cua bể nhá. 35 với cả một nem cua bể. Với trà đá là vào 50.000 ngon lành luôn. Là như nào nhỉ? Là suất 35 này, một nem cua bể, một trà đá là 50.000. Ok, ngon luôn. Rồi ok. Vừa đặt mông xuống ghế, cô đã bê cho mình một đĩa bún và rổ rau. Sau đó là bát mắm thịt nướng cùng nem. Khi mình vừa dựng xe vào quán ấy thì cái chị ở bên ngoài hướng dẫn để xe thì chị sẽ hỏi mình ăn suất bao nhiêu, và cái suất thấp nhất ở đây là 35. Và mình muốn gọi suất 35 nhưng mà chị ấy cứ cố gắng upsell mình lên suất 50 để có thêm nem cua bể và trà đá. Và chị ấy cũng nói thẳng luôn là những cái này sẽ là như này, những cái này sẽ là như này, chứ chị ấy không đặt ra cái nem cua bể và tính tiền mình sau đấy. Mình thấy cũng khá là clear giai đoạn đầu. Chị ơi, của em là còn một trà đá nữa đúng không ạ? Vâng ạ. Tiếp theo là về không gian. Mình đến lúc 10 rưỡi nên là thấy quán khá vắng. Đây là quán kiểu vỉa hè, gồm mấy cái quạt, bàn nốc, ghế nhựa đơn giản thôi. Trên bàn thì có mấy cái đĩa tỏi băm và ớt cùng các thứ thiết yếu. Dưới nền đất thì mình thấy khá là nhiều giấy rác vì chả có cái xoạt rác nào. Phía bên phải là khu vực bếp nấu nướng. Về cái phần bát thịt nướng chả này thì trời ơi, đằng trước có một cô ấy đang ca hát. Trong bát này thì gồm có thịt nướng, chả nướng, su hào, cà rốt. Nhưng mà tuy nhiên các bạn có thể thấy rõ ràng những cái phần thịt cháy đen nổi lên trên mặt nước, nhìn khá là mất thẩm mỹ. Về cái phần bát nước chấm và thịt này thì mình cảm thấy nó rất là ấm, nóng nha, chứ không hề nguội lạnh gì cả. Phần rổ rau sống thì mình cảm thấy nó khá là tươi và sạch. Và đấy là cảm quan ban đầu, còn bây giờ thì ăn thử xem như thế nào. Mình cho thêm tỏi, ớt, vắt cuốt để tăng hương vị cho cái nước mắm, rồi gắp bún cho vào. Sau khoảng 5 phút chờ đợi thì cô đã mang ra cho mình một cốc trà đá. Và để nói về mùi vị của món này thì đầu tiên là mình cảm thấy cái bún nó nhỏ, mềm, kiểu mút trôi tuồn tuột vào trong họng luôn. Tiếp theo là đến cái phần nước mắm ăn kèm thì mình cảm thấy nó vị vừa phải, chua, mặn, ngọt. Tất cả mọi thứ nó rất là hài hòa, ấm, mút rất là sướng. Và cái phần thịt thì thơm, mềm. Bây giờ là cái phần nem.
đậm đà, ngon, vỏ giòn. Vừa ăn bún chả, mình vừa thưởng thức giọng hát quyến rũ của cô, làm cho bữa ăn hôm nay của mình càng thêm đậm đà. Và lúc ra về thì mình thấy khá là bất ngờ vì quán có khăn ướt để che cái yên xe cho mông của mình nó khỏi nóng. Thực sự là hết nước chấm, và đây là đánh giá của mình. Gà rán, một trong những cái món ăn rất là yêu thích của mình. Và chúng ta hãy mở màn quán ăn 1 sao này bằng một cái đánh giá rất là xéo sắc đến từ bạn Mr. Immunity. Gà quá ngon, xuất sắc, dành cho người không bị đau răng. Đặc biệt mới lạ cho những người ăn nhiều quán gà ngon quá rồi phải một lần trải nghiệm thế nào là hương vị trần gian. Ui, nghe dã man nhỉ. Thịt gà thì dành cho những người ăn nhiều đồ tươi quá. Muốn biết thế nào là gà mùi thum thủm thì đến đây. Sốt cũng cực kỳ thấm đến mức vỏ mềm oặt, dai ngoét luôn. Tặng quán 10 sao nhưng mà số 0 không hợp phong thủy nên là cất tạm đi. Wow, thực sự là cái bạn này, cái trình độ văn học các thứ nó phải gọi là đỉnh cao. Ăn như đấm vào mồm, phục vụ thì thái độ như tát vào mặt khách. Hôm nào cũng lại nhải hết gà cốc rồi để dụ khách gọi món khác, trong khi nhìn quanh bàn nào cũng có gà cốc. Lừa vừa thôi, khách không ngu. Ok, khách không ngu nha. Mà cái đống xương gà đem ra thì khô như cơm, cạp mỏi mồm không ra nổi miếng thịt. Nhân viên thì cười cợt, làm ăn như đùa, không coi khách ra cái thá gì. Tiếp theo là về không gian. Không gian thì chật chội, nóng nực như cái lò, xe thì để tí là bị nhắc, trong khi người khác cũng để cùng chỗ lại chẳng sao. Trước đây còn chịu khó ghé ăn, giờ đổi nhân sự xong là quán tụt dốc không phanh, vào ăn phát là muốn đi về luôn. Không hiểu sao còn có người khen nổi. Bó tay thật, thực sự là... Tiếp theo, Nguyên Trần Sĩ, đồ ăn cũng gọi là tạm ổn đi, nhưng mà làm ăn chán vãi cả ra. Vãi. Gọi tô mì chờ con cả nửa tiếng đồng hồ, dắt bạn theo thì bắt chờ ngại chịu được. Đồ ăn ổn nhưng mà có lần sau. Bạn này tục thực sự, nhưng mà được cái là thô, nhưng mà không biết là thật hay không. Mặc dù rất thích gà TT nhưng xin phép đánh giá 1 sao vì trải nghiệm của mình ở quán gần đây khá tệ. Đầu tiên là vào tuần trước tớ có đi ăn gà ở TT nhưng mà nó không giòn như bình thường mà rất ỉu, kiểu ngấm nước xong rục hết cả da gà luôn. Mình có nhờ bạn nhân viên chiên lại thì nhân viên bảo chị ăn tạm đi ạ, không có một lời xin lỗi nào luôn. Ủa mình bỏ tiền ra ăn chứ ăn tạm là thế nào? Hôm nay mình qua quán ăn gọi kimbap, cơm trộn với mì lạnh nhưng mà đợi 30 phút chưa có đồ. Bảo lại nhân viên thì bị lườm nguýt các kiểu, xong mang kimbap ra trước, phải 20 phút sau mới có cơm trộn với mì lạnh. Điều phải nói đến là mì lạnh nhưng mà không có đá như mọi khi, nước dùng ở nhiệt độ bình thường. Mì còn vón cục lại ý, hỏi thì nhân viên bảo chị ăn tạm đi. Cơm trộn thì cũng bình thường, nói chung hồi này cơ sở chùa Láng sao ý. Thái độ nhân viên rất có vấn đề luôn, chán hẳn. Em gà mày để xe đấy cho em ạ. Em ăn ở đây có chỗ ngồi không ạ? Mà bên mình còn gà cốc không? Cho em một gà cốc lắc phô mai với cả một mì lạnh. Quái như 108. Em quét mã. Trên tay mình cầm số thứ tự và tờ bill tiến thẳng vào bên trong. Đập ngay vào mắt mình đầu tiên là cái nền nhà và giọt rác. Ôi ôi, nó ngập tràn rác. Còn ở phía bên ngoài thì khách full kín bàn. Nhưng mà tuy nhiên thì không khí trong quán điều hòa rất là mát. Mình bắt đầu bấm giờ để xem phải đợi bao lâu thì mới có đồ ăn. Trong lúc đó thì mình tranh thủ ngắm các bàn khác ăn. Nhưng mà chưa kịp ngắm thì bạn nhân viên đã bưng gà cốc lên với cái sự bất ngờ hiện rõ trên mặt mình. Chỉ có mất hơn 30 giây một tí mà đã có gà ăn. Nhưng mà nhìn thẳng vào cái cốc gà lắc phô mai này thì thực sự mình đã bị thất vọng. Mình nghĩ trong đầu là gà lắc với sốt phô mai, chứ ai dè lại là bột phô mai. Và mình kéo hộp đũa ra thì còn đúng 2 đôi. Giấy ăn thì bị tụt bên trong khá là khó móc. Bữa tối nay thì mình đến quán khá là trễ, tầm 8 giờ 8 rưỡi. Nhưng mà gọi gà cốc thì vẫn có và ăn nó thôi. Cái miếng thịt gà của mình ăn vẫn còn nóng nha, và cái phần da thì giòn.
Các bạn nghe này. Phần thịt gà thì mình cảm thấy rất là chắc và dai, chứ kiểu không phải kiểu bủn bủn hay là tanh tanh gì đâu hả. Ngồi ăn gà một lúc thì bạn nhân viên bê mì lạnh ra và thời gian chờ thì mất khoảng 15 phút mặc dù quán cực kỳ đông. Trong bát mì thì gồm có 3 miếng thịt bò thái dày, nửa quả trứng cùng với dứa và dưa leo thái sợi. Ăn kiểu mì nó lạnh toát đấy, cái sợi mì nó dai dai nhai khá là hay. Cái phần nước dùng thì chua chua ngọt ngọt. Nhưng mà tuy nhiên chỉ có một cái điểm trừ là cái phần thịt bò nó thái hơi to và dai so với cái răng của mình. Còn lại mọi thứ rất là ok, tuyệt vời. Trong suốt quá trình ngồi ăn thì mình để ý thấy các bạn nhân viên rất là nhiệt tình lấy đồ phục vụ cho khách. Xe mình thì để bên ngoài một mình một góc nhưng mà không bị ai phàn nàn. Và đây là đánh giá của mình. Đến Hà Nội thì mình rất là muốn ăn cái món bún thang nhưng mình không tìm thấy quán nào 1 sao cả. Thế nên đây là quán bún riêu 1 sao. Và đây là đánh giá đầu tiên. Thuy Bui gọi bát bún cho nguyên ngập dầu mỡ, ngấy kinh khủng. Nói với nhân viên thì không một ai trả lời lại. Tính tiền thì sai của khách sẽ không bao giờ quay lại. Và đây là hình ảnh chị Thuy Bui chụp lên là một cái bát bún toàn là mỡ, thực sự rất là nhiều dầu mỡ. Ăn này chắc phải tăng 1-2 kg mà shop ơi. 1 sao. Mình ăn ở quán 22 tháng 7 gọi bún riêu bò không có tóp mỡ, bảo nhân viên mới bỏ thêm vào. Thật sự ăn ở nhiều cơ sở lần đầu ăn một bát tệ như này. Nước dùng cuối thì phải mặn không thể nuốt được. Bọn mình cố nuốt nhưng mà bỏ nguyên 2 bát vì quá mặn. Nấu ăn kiểu gì mà để khách không thể là húp được nước vì nó quá mặn vậy shop. Thực sự là 2 bát bún riêu đầy đủ thêm trứng vịt lộn hỗ trợ tiêu hóa tốt nhất từ khi gia đình mình biết ăn bún riêu đến giờ. Ăn bún riêu có trứng vịt lộn hay là nhà này gọi thêm hay như nào, tại sao bún riêu lại có trứng vịt lộn ta? Nước canh thì nóng trong ngoặc kép, rán được cả quẩy không bao giờ quay lại. Nếu mà nóng rán được cả quẩy thì nó phải trên 100 độ C. Mà nếu nhúng lưỡi vào cái nước nó nóng như thế thì phải đi cấp cứu bệnh viện. Trải nghiệm cực tệ với quán, nhân viên thì như câm hỏi chỉ biết gật và lắc, đứng túm 5 tụ 3 vào khách vào không chào, gọi đồ 5 lần 7 lượt mới nghe gật đúng một cái. Thanh toán không thèm xem màn chuyển khoản, khách báo đã chuyển kệ luôn. Làm ăn vô trách nhiệm, còn giữ nhân viên như này thì xác định mất hết khách quen nhé. Hà Linh Chi phục vụ kém, hơn 40k bát bún có một mọc, vài miếng thịt bò vụn, 2 miếng tóp mỡ bằng ngón tay. 1 sao. 2 miếng tóp mỡ bằng 1 ngón tay út hay là 1 miếng tóp mỡ bằng 1 ngón tay út? Cái này thì chưa rõ, ở trong cái phần đánh giá này mình sẽ phải cần tìm hiểu thêm. 90% đũa bị mốc, không ít thì nhiều. Tiền mua đũa mới có đáng là bao đâu nhỉ quán ơi? Để khách ăn đũa mốc thế này thì đồ ăn có chắc là sạch sẽ không? Và cái chị này đã cung cấp đủ bằng chứng về những cái đũa mốc đen, bẩn. Khá là nhiều đũa mốc và đen, nhưng mà mình thấy chủ yếu ở 1-2 cái thôi. Nhưng mà nó vẫn là mốc. Đây là bỏ hình sự. Đây là gì đâu? Cho em một bát đầy đủ. Đã có một lượt thì mình thấy không gian quán khá là rộng rãi, thoáng mát, sàn nhà thì sạch sẽ, menu quán đơn giản, rau sống thì vẫn tươi. Ngồi được khoảng 2 phút thì bạn nhân viên bê bún ra. Mình kiểm tra đũa thì toàn bộ đã được thay sang đũa nhựa. Nice. Quay lại chủ đề chính là bát bún riêu thì nước dùng thì không có nhiều dầu mỡ như trên ảnh đánh giá. Topping thì gồm có 3 đến 4 miếng thịt bò nhỏ, 1 mọc, 1 giò, 5 miếng đậu chiên và 1 miếng tóp mỡ to hơn cái ngón tay út của mình. Mắm tôm khá là thơm nên là mình cho một ít và vắt thêm một quả quất. Về phần mùi vị thì mình cảm thấy cái phần nước dùng nó ngọt ngọt, chua chua vừa phải, ăn khá là ngon. Nếu mà bị mặn thì có lẽ là mình nghĩ là các bạn cho nhiều mắm tôm quá, thế nên là phần nước về sau nó sẽ bị mặn. Còn về cái độ nóng của nước dùng thì mình cảm thấy kiểu nó vừa phải, kiểu mình có thể húp được luôn lúc người ta vừa bê ra, chứ không nóng đến cái mức mà có thể chiên được quẩy, cái đấy thì hơi bị lố quá. Còn về topping thì mình cảm thấy nó hơi ít so với 55k, nhưng mà bù lại thì cái phần giò và phần mọc ăn giòn khá là vui vui.
Các bạn nhân viên dọn dẹp ngay sau khi khách ăn xong, đeo găng tay khi chạm vào thức ăn và đặc biệt bảo mình để xe ở chỗ râm cho đỡ bỏng mông giữa cái nắng nóng của thủ đô. Và đây là đánh giá của mình. Và quán ăn tiếp theo của chúng ta là một quán buffet. Quán buffet thì chúng ta sẽ phải đi ăn nhiều người đúng không? Nên vì thế chiều nay mình đã nhắn tin và rủ thằng bạn mình đi ăn cùng. Và mình cũng đã đặt bàn cho 2 đứa tối nay lúc 8 giờ. Nhưng nó lại tăng ca và nó không đi được cùng với mình nữa. Thế nên đây là một vài đánh giá. Cực tệ, đã đặt bàn trước nhưng đến thì không có sẵn bàn. Thái độ nhân viên tệ kinh khủng. Không gian thì bốc mùi và bẩn, không hiểu sao đút qua được vệ sinh an toàn thực phẩm. Mình mong tí nữa mình qua người ta có sẵn bàn và không đuổi mình về chỉ vì mình ăn buffet một mình. Không recommend các bạn quán này. 139k. Nhìn cái cốc nước sợ vãi đái. Thì cốc nước nhúng cái như quán trà đá nó còn sạch hơn. Đây nhúng mẹ nó vào chậu nước có cả mỡ. Vãi, thật luôn đấy. Lấy giấy lau mấy lượt rồi còn rót nước. Lấy giấy lau mấy lượt rồi. Lấy giấy lau mấy lượt rồi. Lấy giấy lau mấy lượt rồi mà rót nước ra vẫn đầy váng mỡ. Nói chung là bẩn, mình ở bẩn còn không chấp nhận nổi. Nói với chủ thì bảo là anh chịu khó lau đi giúp em. Đồ ăn thì tương đối với giá 139k, không yêu cầu hơn. Hoàng Thái Đoàn Thị, đến ăn mới biết đồ tệ như thế nào nhé ạ. Dùng bơ thừa của khách trước, vào nhìn thịt không dám ăn luôn vì trông màu thịt kinh quá ạ. Quầy like không có gà rán hay bánh gà gì như trên TikTok xích đinh đâu nhé ạ. Quán ngồi nóng không chỗ ngồi bé. Tại sao các bạn viết không dấu phẩy dấu chấm gì vậy ạ? Quán này thực sự siêu bẩn. Quán buffet bẩn nhất tao từng đi. Bẩn đến nỗi mà ăn thấy buồn nôn ý. Thịt hôi, sàn nhà bẩn đầy cứt chuột. Vãi, có cả cứt chuột cho quán buffet luôn á, vãi. Oh my god. Chỗ nào cũng bẩn, né gấp. 1 sao. Rất tệ, rất tệ, rất tệ. Cái gì quan trọng phải nhắc lại 3 lần. 1 sao. Tiền quán này. Em một người. Em đặt bàn 2 người á, nhưng mà bạn em không đi. Thế là em còn 1 người. Em đặt bàn lúc 8 giờ nhưng mà giờ em đến luôn. Hiện tại đang hết bàn 2 rồi ở trong rồi. Anh ngồi bên ngoài đúng không? Ngồi bên ngoài hoặc lên trên tầng thôi em. Trên tầng thì kéo mái hoặc quầy like nhưng mà nó cao hơn. Anh lên xem thử để một lúc anh xuống em. Thế là té phải. Em đi một người. Trong này em là ngồi ngoài ban công ạ? Em ngồi đâu cũng được. Ngồi đây luôn. Ngồi vào bàn mình không được dùng bơ thừa của khách trước vì nó còn nguyên siêu. Không gian quán tầng 2 lộ thiên khá là mát mẻ. Sàn nhà thì sạch sẽ, không có cứt chuột. Đồ ăn ở quầy like thì mình cảm thấy khá là đa dạng và nhiều món. Thịt này, sườn, bẹ, mực miếc các kiểu. Phía bên kia thì có cả một bàn đồ ăn sẵn kiểu kim báp, khoai tây chiên, chân gà, gà chiên, miến trộn vân vân và cloud. Mình lấy 1 gắp miến trộn, 2 gắp gà chiên, 1 gắp khoai chiên, 1 gắp kim báp, 1 gắp xúc xích muối ớt và cuối cùng là 1 viên lòi cái trắng trắng. Qua bên đồ nướng thì mình lấy bẹ, sườn, thịt. Mình lấy một cái cốc nhựa để kiểm tra xem nó có toàn váng mỡ thật hay không. Và đây chính là khoảnh khắc của sự thật. Và thực sự là trên cái cốc nước này nó nổi rất là nhiều những cái váng mỡ. Nhưng mà đối với một người chuyên rửa bát như mình thì cá nhân mình cảm thấy là những cái cốc nước bằng nhựa như này nó bám mỡ cực kỳ chắc. Kể cả mình cố rửa rất là nhiều lần nhưng mà nó bám rất là chắc. Nên là cái này là mình điều có thể hiểu được. Nhưng mà mình thấy ở đây người ta có một loại cốc nữa là loại cốc inox. Và mình sẽ chuyển sang cốc inox để xem nó có nổi cái vân mỡ như này không. Không hề có váng mỡ. Rồi mình bật bếp
phết bơ, cho topping thịt vô ngập chảo nướng. Ôi dồi ôi, ngồi edit mà nhìn nó thèm dã man. Trong lúc đợi cái đám thịt chín thì chúng ta hãy quay lại với cả những cái món ăn sẵn. Kimbap, gà viên, khoai tây chiên. Mọi thứ đều ngon. Cái phần xúc xích này như có xúc xích rán rắc ớt bột á, khá là ngon. Cái món mà bạn nhân viên mới fill lại, mới cho ra đó chính là cái bánh gì đó mình thấy có bột ở bên trong. Bên trong của nó có thịt cá xay và nhân phô mai ở giữa. Trong lúc chờ thịt chín thì mình cắn rơm cắn cỏ, lất miếng sườn một cái. Uầy, nhìn màu nó đẹp thế. Ăn khẩn cấp một miếng bẹ này cho đỡ thèm. Cái bẹ giòn, mình cực kỳ thích ăn cái bẹ luôn đó. Thế mình thích cái chấm sốt tiêu xanh này dã man, chua chua thơm thơm. Cái phần thịt sườn này mình cảm giác nó bị khô, bị cứng, ăn nó không ngon tí nào. Bạn giúp mình cái này luôn được không? Dạ vâng. Cái này là thay giấy đúng không? Dạ vâng. Vâng. Mình cảm ơn. Mình cảm ơn. Ăn khá no rồi, mình quyết định gần kết bằng một ít bẹ cùng chút nấm kim châm và chấm dứt bằng một đĩa dưa hấu ngập đầy. Hiện tại là 8 giờ 13, lượng khách đến quán thì cũng sắp kín chỗ và đây là đánh giá của mình. Theo như mình tìm hiểu thì đây là quán kem tuổi thơ của rất là nhiều thế hệ tại thủ đô Hà Nội. Và đây là những cái đánh giá 1 sao bởi vì đến hiện tại nó rất là tệ. Mùng 1 tháng 6 2025, không bao giờ đánh giá 1 sao mà đã đánh giá thì đây đúng là trải nghiệm quá tệ luôn. Lần đầu trải nghiệm cái thái độ nhân viên thời bao cấp, giờ thời đại 5.0 rồi còn giữ cái thái độ đấy trước mặt trẻ con. Để đứa con nít nhìn còn đánh giá được mình là con người như thế nào thì nên nhìn nhận lại bản thân nhé. Trả tiền xong thì mình còn không thèm lấy kem vì cái thái độ nhân viên. Chị mặc áo trắng để tóc mái chéo. Thanh Thảo, nếu bạn đang tìm một địa chỉ kem ngon sạch sẽ thì đây chắc chắn không phải là sự lựa chọn của bạn. Thảo Mai ghê gớm. Kem tuy rẻ nhưng cực chán, cảm giác toàn nước đá pha đường sữa. Nhân viên bán kem là một bà già khó tính, thái độ trải nghiệm một lần thì được nhưng chắc chắn không bao giờ quay lại. 1 sao. Kem chán, thái độ nhân viên lớn tuổi nhưng ăn nói cộc lốc, mất lịch sự. Ice cream is boring, stuff is rude and impolite. Sao cái này có cả 2 thứ tiếng này. Nghĩa N, thái độ nhân viên rất bố láo. Mua 2 keo kem như ban phát. Không thể tưởng tượng giữa Hà Nội mà vẫn có cung cách bán hàng kiểu này. Nhân viên đây thái độ như vậy sao mà để rất nhiều người chỉ trích về cái thái độ của nhân viên. Kem quá dở như nước pha đường, nhân viên mút cả tay, mất vệ sinh, không thể sánh với kem tràng tiền. Very bad ice cream, dirty hand, service lady. Sao cái này có cả tiếng Anh nữa. Cho con một ốc quế trà xanh. 15.000. Cái kem ngọt thơm, cái vỏ quế giòn. Cho con một ốc quế vani nữa. Cái phần ốc quế vani mình cảm giác cái chất kem nó cứng hơn và nó không thơm bằng cái ốc quế trà xanh ban nãy. Có cho em một cây sô cô la nữa. Vâng xin. Về cái phần kem sô cô la thì mình công nhận là nó rất ít vị sô cô la và dường như mình cảm thấy nó chỉ là nước, sữa và một xíu gì đó. Thực sự là không ngon bằng kem ốc quế ạ. Cái vị kem này thì đúng như đánh giá của nhiều bạn, nhưng mà cái kem ốc quế trà xanh thì lại khác hẳn. Khi mua kem thì cô bán hàng cũng thân thiện, mỉm cười mỗi lần mình mua, nhưng mà tiếc là mình không quay lại được. Và mình nghĩ rằng những cái đánh giá 1 sao không hề xấu nha, mà nó là cái thứ rất quan trọng để giúp quán ăn, nhà hàng cải thiện chất lượng dịch vụ, để rồi phục vụ lại chính những cái người đánh giá 1 sao. Thế nên mình nghĩ rằng thay vì các bạn dùng cái thái độ tiêu cực, những cái cảm xúc tức giận để góp ý thì nhẹ nhàng hơn chả phải tốt hơn sao. Và đây là đánh giá của mình.